Chào bạn, video hôm nay là tổng hợp từ nhiều câu hỏi của nhiều hội viên. Mình sẽ từ chủ nhà Marxist nói đến vấn đề của văn minh hiện đại, cuối cùng là tiềm năng của văn hóa Đông Á. Xin các bạn quay tiếp. Đầu tiên có hội viên hy vọng mình giải thích chủ nghĩa Marxist là gì. Mình phải nói rõ một điều là trong giới học thuật, chủ nghĩa Marxist, chủ nghĩa Lenin và chủ nghĩa Mác Lênin là ba chủ nghĩa riêng biệt. Mình rất tôn trọng ý thức hệ của Việt Nam. Mình cũng không biết chủ nghĩa Mác Lênin của Việt Nam cụ thể có nội dung như thế nào. Tiếp theo, mình chỉ sẽ giải thích chủ nghĩa Marxist. Mình là tham khảo từ cuốn sách Thay đổi thế giới như thế nào, xét lại các Marx và chủ nghĩa Marxist của sử gia Eric Hobsbawm. Bản thân ông ấy là một nhân vật cánh tả, cũng là một quyền uy giải thích phong trào cánh tả. Đối với mình, nghiên cứu của ông ấy rất đáng tin cậy. Trong sách, ông ấy tóm lại rằng trước khi chủ nghĩa Marxist xuất hiện, phương Tây đã có truyền thống chủ nghĩa xã hội rồi. Các Marx là tổng hợp các nguồn của chủ nghĩa xã hội thành một lý thuyết có hệ thống, trong đó chủ yếu có 3 nguồn. Đầu tiên là phong trào lao động của nước Anh từ thế kỷ 18, trong đó các Marx hấp thu phân tích kinh tế chính trị của David Ricardo. Vì vậy tạo nên học thuyết giá trị lao động, nói đơn giản là tiền lương mà nhà tư bản trả cho công nhân là ít hơn giá trị lao động thực tế của công nhân. Vì vậy nhà tư bản có thể càng ngày càng giàu có, còn công nhân thì không. Nói chung, nhà tư bản tăng bóc lột công nhân. Thứ hai là cuộc cách mạng nước Pháp từ thế kỷ 18, trong đó các Marx hấp thu lý thuyết về giai cấp công nghiệp Industrial Class của Henry de Saint-Simon. Vì vậy tạo nên lý tưởng là tiêu diệt sự phân biệt giai cấp, nói đơn giản là mỗi người đều nên lao động một cách bình đẳng, và sự tiến bộ công nghiệp có thể tiêu diệt sự phân biệt giai cấp, tất cả mọi người làm theo năng lực, hưởng theo nhu cầu. Thứ ba là truyền thống chủ nghĩa duy tâm của nước Đức, trong đó các Marx hấp thu lý thuyết phép biến chứng của Hegel. Nhưng mà có xoay lủng trong lý thuyết của Hegel là vận động khái niệm thúc đẩy vận động xã hội, cùng trong lý thuyết của các Marx là sự thay đổi của quan hệ sản xuất, thúc đẩy vận động xã hội cùng với khái niệm. Vì vậy tạo nên chủ nghĩa duy vật lịch sử. Nói đơn giản là cuộc đấu tranh giai cấp sẽ thúc đẩy lịch sử phát triển. Ba nguồn này kết hợp nhau, các Marx đưa ra một lý thuyết cho rằng xã hội tư bản sẽ phát triển thành xã hội cộng sản. Tại vì trong xã hội tư bản có sự phân biệt giữa nhà tư bản và giai cấp vô sản. Nhà tư bản bóc lột giá trị lao động của giai cấp vô sản. Vì vậy giai cấp vô sản chắc muốn thay đổi xã hội bằng cách đấu tranh với nhà tư bản. Nếu họ thắng lợi, nếu họ có lý tưởng thì sẽ tiêu diệt nhà tư bản cùng với quyền tư bản riêng tư, là mỗi người đều bình đẳng lao động và sáng tạo tài phú. Xã hội như vậy gọi là xã hội cộng sản. Ở đây mình không chắc có nhiều người biết không, trong cả tiếng Trung và tiếng Việt, giai cấp vô sản là phiên dịch của proletariat. Nhưng proletariat không nhất định là hoàn toàn không có tài sản, chỉ là không có nhiều tài sản. Proletariat vốn là chỉ một giai cấp trong thành bang La Mã. Ngày xưa công dân La Mã có nghĩa vụ lên chiến trận và phải tự chịu chi phí của trang bị vũ khí. Cho nên chỉ có những người có tài sản tạm ứng mới sẽ được đăng ký thành công dân La Mã và có quyền lợi nhất định. Proletariat chính là những người không có tài sản hay là có tài sản nhưng không tạm ứng. Họ vốn là không được đăng ký thành công dân, tại vì họ không có năng lực tự trang bị vũ khí. Nhưng mà sau đó vì La Mã bền vững phải chiêu mộ thêm binh lính, cho nên mở cửa hạn chế tài sản. Để mỗi người sinh sống ở La Mã đều được đăng ký thành công dân, nhà nước cung cấp trang bị và vũ khí cho họ, họ phải hy sinh vì nhà nước. Trong đó có nhiều người có tài sản quá ít, nhà nước thì không cần đăng ký họ có bao nhiêu tài sản, nhưng sẽ đăng ký họ có bao nhiêu con cháu, tại vì có thể chiêu mộ con cháu của họ làm binh lính. Ý nghĩa nguyên thủy của proletariat chính là người sinh sản con cháu, producing offspring. Đó là cống hiến lớn nhất của họ đối với nhà nước, tức là duy trì hay tăng thêm dân số. Thế bây giờ các bạn có thấy chưa, nếu chúng ta phải tìm một nhóm người đối ứng cho proletariat thì sẽ là nhóm người nào? Chính là những người di cư từ nông thôn đi thành phố làm việc. Chính là vào thế kỷ 18, vì cách mạng công nghiệp xảy ra, sức sản xuất nâng cao, đô thị hóa nhanh lên, vì vậy xuất hiện một nhóm người khổng lồ từ nông thôn di cư làm việc ở thành phố. Họ phải làm thuê cho nhà tư bản, họ không có nhiều tài sản, không thể đi đầu tư và có thu nhập bị động. Nhóm người như vậy chính là cái mà gọi là giai cấp vô sản, proletariat trong chủ nghĩa Marxist. Tiếp theo, xin để mình sử dụng proletariat mà không phải là giai cấp vô sản để trình bày. Tại vì proletariat thực ra có thể có tài sản. Giống như mình sẽ sử dụng bourgeoisie mà không sử dụng nhà tư bản để trình bày. Tại vì bourgeoisie có bao gồm người trung lưu làm thuê. Khi các Marx dự đoán proletariat sẽ đấu tranh với nhà tư bản, ông ấy là nghĩ đến proletariat sinh sống ở thành phố mà không nghĩ đến nông dân sẽ phát huy chức năng. Nói chuẩn hơn, nông dân không phải là proletariat là vì sau đó chủ nghĩa Lenin
thấy có thể huy động nông dân đi phát động cách mạng bạo lực, cho nên mới bao gồm proletariat ở nông thôn, tức là những nông dân không có thổ địa của chính mình phải làm thuê cho địa chủ. Trong lý thuyết của chủ nghĩa Marxist, vì công nghiệp hóa và đô thị hóa, trong thành phố chắc sẽ càng ngày càng nhiều proletariat xuất hiện. Trong thời đại của các mạng, một người phải có tài sản tạm ứng nhất định mới có quyền lợi bầu phiếu, và đa số của họ đều là bourgeoisie. Đối với các mạng, chính phủ mà họ tạo nên thì sẽ hành động vì mục đích mở rộng hay tích lũy tư bản và sẽ không lo phúc lợi cho người lao động đa số. Và nếu proletariat có thể đoàn kết nhau và tạo áp lực cho chính phủ, làm chính phủ bất đắc dĩ mở cửa hạn chế tài sản để proletariat có quyền lợi bầu phiếu. Nếu proletariat có đủ trí tuệ và không bị nhà tư bản thao túng thì họ sẽ dần dần kiểm soát chính phủ, cuối cùng thực hiện lý tưởng của chủ nghĩa cộng sản. Trong lý thuyết của chủ nghĩa Marxist, quá trình như vậy là xảy ra ở những quốc gia đã công nghiệp hóa rất nhiều rồi. Tại vì nếu không có công nghiệp hóa thì cũng không có đô thị hóa, thì cũng không có xuất hiện proletariat khổng lồ ở thành phố. Và cách thực hiện chủ nghĩa cộng sản của chủ nghĩa Marxist cũng không phải là cách mạng bạo lực, mà là thông qua chính trị hội nghị từng bước thực hiện. Trong lịch sử thực tế, những quốc gia phương Tây thực sự có mở cửa hạn chế tài sản, làm mỗi công dân lớn tuổi có quyền lợi bầu phiếu. Sau đó có nhiều quốc gia cũng làm theo, nhưng mà sau khi proletariat của phương Tây có thể tham gia chính trị rồi, họ không có liên hợp proletariat của quốc gia thiếu phát triển để thực hiện chủ nghĩa cộng sản, mà là hợp tác với nhà tư bản trong nước, hưởng thụ thành quả bóc lột người dân nước ngoài. Tức là nhà tư bản của họ có thể kiếm được nhiều tiền từ nước ngoài, sau đó trả thuế cho chính phủ hay là nâng cao tiền lương trong nước. Vì vậy proletariat của họ có thu nhập cao và phúc lợi tốt, thậm chí cảm thấy mình là người trung lưu, biến thành bourgeoisie. Ví dụ vào những năm 1980, người Nhật Bản tự nhận họ có 100 triệu người trung lưu trong nước, thì tức là không có proletariat tồn tại. Có lẽ trong tương lai, tất cả quốc gia đều có trình độ phát triển kinh tế y chang rồi, tiền lương của toàn thế giới đều y chang rồi, không ai có năng lực bóc lột ai cả. Có lẽ đó sẽ làm proletariat của toàn thế giới đoàn kết nhau thực hiện chủ nghĩa cộng sản. Mình có phát hiện rằng khi người Việt phê phán chủ nghĩa Marxist thường có phê bình các Marx ủng hộ xóa bỏ gia đình. Thực ra, đó là một kết quả suy diễn tự nhiên của chủ nghĩa Marxist. Tại vì giai đoạn đầu tiên của xã hội nhân loại là công xã nguyên thủy, trong đó không có quan hệ gia đình và tài sản tư nhân rõ ràng. Chính là vì có quan hệ gia đình rõ ràng rồi, người ta muốn tích lũy tài phú cho con cháu của chính mình, cho nên quyền tài sản tư nhân được xác định. Một số gia tộc có thể đầy tích lũy tài phú, một số gia đình thì không thể, họ biến thành nô lệ của những gia tộc giàu có. Vì vậy, xã hội nô lệ xuất hiện. Và nếu muốn thực hiện chủ nghĩa cộng sản nhưng không xóa bỏ gia đình, đó là tự mâu thuẫn. Tại vì ngay cả xóa bỏ quyền tài sản tư nhân rồi, nếu quan hệ gia đình vẫn tồn tại thì người ta cũng sẽ muốn tích lũy tài phú cho con cháu của chính mình, thì lại sẽ chấp nhận quyền tài sản tư nhân. Thế thực hiện chủ nghĩa cộng sản kiểu vậy có ý nghĩa gì? Cốt lõi của chủ nghĩa Marxist là xóa bỏ quyền tài sản tư nhân, làm con người không có động cơ ích kỷ, không có sự tích lũy tài sản thì sẽ không xuất hiện sự phân biệt giai cấp, thì cũng sẽ không xuất hiện quan hệ bóc lột. Đó là logic cơ bản của chủ nghĩa Marxist. Tuy nhiên, đối với một số người, logic như vậy có kiểu utopia, tức là lý tưởng không thực tế. Nếu thực sự thực hiện rồi thì sẽ tạo nên dystopia, tức là hoàn toàn không lý tưởng, thậm chí đáng sợ. Họ thấy đó là một phiên bản của thuyết hình nam có chịu ảnh hưởng của Kitô giáo hay Do Thái giáo. Nói đơn giản là tin rằng thượng đế sẽ đưa ra phán quyết cuối cùng cho nhân loại, kẻ xấu sẽ bị trừng phạt, người tốt sẽ được ban phúc. Từ đó tất cả tội ác và bất bình đẳng sẽ không tồn tại nữa. Các bạn có thể tự phán đoán đó là đúng hay sai. Có một hội viên hy vọng mình nói về tôn giáo bí mật thầy Minh và Thanh, và đó chính là có đặc trưng của thuyết hình nam. Thật ra bắt đầu từ nhà Tống, đa số cuộc khởi nghĩa của tôn giáo bí mật đều là phân chi của Mani giáo, dù có nhiều tên khác biệt, ví dụ Minh giáo, Bạch Liên giáo, Thiên Lý giáo hay Di Lặc giáo, dù có hỗn hợp với Phật giáo và Tào giáo như thế nào, đều có một giáo lý giống nhau. Cụ thể là trong tương lai sẽ có một thần linh đi tới trừng phạt kẻ xấu và ban phúc cho người tốt. Từ đó tất cả tội ác và bất bình đẳng sẽ không tồn tại nữa, dù thần linh này có nhiều tên khác biệt. Ví dụ Phật Di Lặc, Vô Sinh Lão Mẫu, Vô Cơ Lão Mẫu hay Minh Vân đều là ban nguồn từ lý thuyết Mani giáo của Đế quốc Bà Tự, tức là thần linh sẽ giáng xuống đánh bại ác quỷ và tạo nên thế giới hoàn hảo trên trần gian. Và đó thật ra là hấp thu từ Messiah của Kitô giáo và Do Thái giáo. Messiah có nghĩa là cứu tinh hay tiên tri mà thượng đế đưa cho nhân loại. Trong lịch sử châu Âu cũng có nhiều lần khởi nghĩa bình dân có tận dụng danh nghĩa là Messiah, có giáng xuống trần gian, thế giới hoàn hảo sẽ đi tới. Không chỉ là Trung Quốc, không chỉ là châu Âu, ở Đông Nam Á
cũng có nhiều lần khi nhớ là người lãnh tụ tự xưng mình sẽ tạo nên thế giới hoàn hảo. Trong giới học thuật, họ đều được gọi là phong trào thuyết hiện năm. Millenarian Movement, cuộc khởi nghĩa của Phật giáo khoa học, có bị coi là một ví dụ. Thế tại sao có sự tương tự như vậy? Tại vì những thành viên tham gia phong trào thuyết hiện năm, họ cảm thấy tuyệt vọng với thể chế sẵn có, cho nên họ muốn lừa đảo thể chế sẵn có, và trong tổ óc của họ phải tưởng tượng một thế giới mới để làm họ có động lực đi phấn đấu. Và thế giới mới này tôi nhớ là chưa từng có xuất hiện trong lịch sử nhân loại. Tại vì tất cả thể chế của nhân loại từng có xuất hiện đều không hoàn hảo, đều có quan hệ bóc lột và bất bình đẳng. Tuy nhiên khi trong một thể chế có xuất hiện phong trào thuyết hiện năm, đó đã chứng tỏ rằng thể chế này có làm nhiều người tuyệt vọng. Nếu không cải cách thì sớm hay muộn cũng sẽ sụp đổ. Sự xuất hiện của chủ nghĩa Marxist đã chứng tỏ rằng văn minh hiện đại có vấn đề. Thì cụ thể là vấn đề gì? Chúng ta biết rằng cách mạng công nghiệp là một kết quả xảy ra trong quá trình giải phóng tư tưởng của phương Tây từ thế kỷ 15, trong đó trải qua thời đại phục hưng, cải cách kháng nghị và khai sáng, vì vậy lý tính dần dần thay thế tôn giáo, quan hệ thị trường dần dần thay thế quan hệ phong kiến. Trong đó có một nguyên tắc là ngoài gia đình và giáo hội ra, tất cả quan hệ xã hội đều phải bình đẳng với nhau, tức là song phương đều tôn trọng quyền lợi của đối phương, cũng có thể lấy được lợi ích mà mình muốn. Nhưng mà sau đó có một điều chớ trêu là cách mạng công nghiệp làm nhiều người đi ra khỏi gia đình đến thành phố tìm việc làm. Có nhiều người phát hiện rằng họ làm việc cho nhà tư bản trả tiền lương cho họ. Đó hình như là phù hợp với nguyên tắc bình đẳng. Nhưng mà sau khi họ làm việc mấy năm rồi, muốn tổ chức gia đình, ông chủ sẽ không tăng tiền lương cho họ. Khi họ già rồi, ông chủ cũng sẽ không cung cấp lương hưu cho họ. Vì vậy, tự nhiên nghĩ rằng, tại sao tao làm việc cho mày nhiều năm rồi, mày không chăm sóc tao một chút? Đúng rồi đó, tại vì đó là quan hệ thị trường và phù hợp với lý tính hết. Công nhân không phải là con cháu của ông chủ. Tại sao ông chủ phải đặc biệt chăm sóc công nhân? Thế đó hình như là tệ hơn quan hệ phong kiến. Tại vì trong xã hội phong kiến, tất cả quan hệ xã hội đều được định nghĩa bằng tôn giáo, trong đó có quy phạm rằng lãnh chúa có nghĩa vụ giúp đỡ nông dân trong vùng địa mình tổ chức gia đình, làm họ già rồi có con cháu chăm sóc. Nếu có một tỷ tớ già rồi không có con cháu chăm sóc thì chủ nhân phải sắp xếp người ta chăm sóc, có thể là đưa cho giáo hội để thầy tu chăm sóc, hay là sắp xếp tỷ tớ khác chăm sóc. Đó là nghĩa vụ thần thánh, nếu không làm thì sẽ đi xuống địa ngục sau khi chết. Thế các bạn có thấy chứ, trong xã hội tư bản, công nhân không phụ thuộc vào ông chủ nào, nhưng trên thực tế, trong một đoạn thời gian lâu dài, điều kiện cuộc sống là tệ hơn nông dân có lãnh chúa, tỷ tớ có chủ nhân. Đó chính là vấn đề của văn minh hiện đại. Trong quan hệ thị trường, hình như mỗi người đều là bình đẳng với nhau, có thể tự do lựa chọn, nhưng không phải mỗi người đều có thể tự lực sống sót trong quan hệ thị trường. Họ cần người ta chăm sóc ngoài bên thị trường, có thể là gia đình hay giáo hội. Nhưng mà nếu gia đình cũng không có năng lực, cũng không có tìm thấy giáo hội thì phải làm sao? Vì vậy chủ nghĩa xã hội xuất hiện, yêu cầu nhà nước phụ trách, nhà nước phải chủ động can thiệp thị trường, đóng vai trò ở bên ngoài song phương của quan hệ giao dịch, có thể là đi quy phạm nhà tư bản keo kiệt, hay công nhân vô lý quy định ông chủ phải trả lương hưu cho công nhân và mức lương tối thiểu phải có bao nhiêu, dù sao phải làm song phương mãn nguyện với quan hệ giao dịch. Đôi khi nhà nước thậm chí phải đóng vai trò của bên tư bản, chủ động tạo nên quan hệ giao dịch cho những người không thể tìm được việc làm trong thị trường tư nhân. Cách làm thông thường là xây dựng cơ sở hạ tầng và tuyển dụng công nhân, hay là vay tiền cho nhà tư bản để họ có năng lực tuyển dụng thêm công nhân. Đó là nguyên lý cơ bản của kinh tế học Keynes. Thế nhà nước có thể giải quyết tất cả vấn đề không? Có thể là mỗi người đều mãn nguyện với quan hệ giao dịch không? Chủ nghĩa Marxist tin là không thể, cho nên tốt nhất là xóa bỏ thị trường cùng với quan hệ giao dịch tư nhân. Nhưng mà sau khi xóa bỏ hết rồi thì người ta sẽ chăm sóc với nhau dựa trên nghĩa vụ thần thánh như xã hội phong kiến không? Hay là cuối cùng tất cả mọi thứ đều phải dựa vào nhà nước sắp xếp? Đó là cách làm của Liên Xô. Nhưng bây giờ đa số người theo chủ nghĩa Marxist họ là thấy ít hay nhiều cơ chế thị trường là không thể thiếu, nhưng mà nhà nước phải đóng vai trò lớn để hạn chế tình hình bất bình đẳng. Đồng thời họ cũng quan tâm và phê phán các loại bất bình đẳng, chỉ là không có kế hoạch lật đổ thể chế sẵn có của bây giờ. Đó là lập trường cơ bản của các loại lý thuyết của chủ nghĩa Marxist của bây giờ, cũng bao gồm chủ nghĩa Neo-Marx. Dù sao, vấn đề không được hoàn toàn giải quyết, tại vì người ta sẽ không chăm sóc với nhau dựa trên nghĩa vụ thần thánh. Đó chính là vấn đề của lý định. Có hội viên hy vọng mình bàn luận về các tư tưởng triết học từ xưa đến nay. Xin lỗi, mình thấy đó là một nhiệm vụ quá khó. Nếu mình từng cái giới thiệu các tư tưởng triết học như giải lớp môn triết học, mình thấy đó sẽ làm nhiều hội viên chẳng nặng.
nhưng mà mình có thể đại khái tóm lại sự diễn biến tơ tầng tờ sơ đen này, đó cũng có thể làm tiền cho mình để giải thích sự thiếu hụt của lý tính. Nội dung tiếp theo là mình tham khảo từ cuốn sách Thời đại thế đủ của nhà tơ tầng Charles Taylor, và mình cũng sẽ kết hợp nội dung video hồi trước để làm các bạn dễ hiểu hơn. Hồi trước mình có nhắc tới rằng lịch sử nhân loại đến đây có 4 giai đoạn, khi bắt đầu là văn hóa bộ lạc, sau đó là văn minh thành bang, văn minh tôn giáo tiếng phổ quát, bây giờ là văn minh quốc gia dân tộc. Trong đó từ văn minh thành bang phát triển thành văn minh tôn giáo tiếng phổ quát, tơ tầng của nhân loại có xảy ra một sự đột phá. Đó là trước khi đó tiếng ngưỡng của một người không thể tách rời về cộng đồng mà người đó đang ở, tức là tiếng ngưỡng của một người chắc là thần linh của cộng đồng chính mình. Mỗi cộng đồng riêng biệt sẽ có tiếng ngưỡng thần linh khác biệt. Tiếng ngưỡng là vì duy trì sự tồn tại của cộng đồng, ý nghĩa này là cao hơn tiếng ngưỡng là vì an ủi tâm hồn của cá nhân. Trong thời đại này, người ta chỉ sẽ thờ cúng thần linh của cộng đồng chính mình. Nếu hỏi họ tại sao không thờ cúng thần linh của địa phương khác thì họ sẽ trả lời rằng nếu thần linh của địa phương khác sẽ chăm sóc cộng đồng của họ thì họ cũng sẽ thờ cúng, nếu không thì không có lý do thờ cúng. Còn sau khi tôn giáo tiếng phổ quát xuất hiện, tiếng ngưỡng có thể tách rời với cộng đồng địa phương, mở cửa cho tất cả nhân loại tin vào. Cụ thể là một người tin vào một thần linh hay là tiếp nhận một bộ giáo lý là vì an ủi hay giải cứu tâm hồn của chính mình, trong đó là quan tâm nhân tính một cách phổ quát mà không phải là vì duy trì một cộng đồng địa phương đó. Nói đơn giản là tín ngưỡng được giải phóng khỏi cộng đồng và quy cho cá nhân. Trong giới học thuật, sự đột phá này được gọi là cách mạng trục tâm Asian Revolution. Sau đó, từ văn minh tôn giáo tiếng phổ quát đến văn minh quốc gia dân tộc cũng có xảy ra một sự đột phá. Đó là trước khi đó, mỗi người đều có tín ngưỡng. Nếu một người nói mình là không có tín ngưỡng là bằng với nói mình có bệnh nhân cách, sẽ bị người ta coi là thiếu động cơ đạo đức, sẽ không biết ức chế mình không đi làm chuyện xấu. Và trong cộng đồng sẽ có một nhóm người chuyên môn phụ trách duy trì sự tín ngưỡng của mỗi người, có thể là thầy tu hay sĩ phu. Dù sao trực tự xã hội là dựa trên tín ngưỡng hay giáo lý nhất định. Đó là vì sao trong thời đại này người ta sẽ ngoan ngoãn chăm sóc nhau dựa trên một số nghĩa vụ thần thánh. Còn sau khi quốc gia dân tộc xuất hiện, một người không có tín ngưỡng cũng là bình thường. Cộng đồng cũng không có một nhóm người chuyên môn duy trì tín ngưỡng, tại vì nhà nước sẽ đảm bảo an ninh công cộng. Trực tự xã hội là dựa trên nguyên tắc thị trường. Một người dựa trên lý tính sẽ biết ức chế mình không đi phạm tội. Vì có quan hệ giao dịch, cho nên mỗi người có thể cùng nhau hòa bình sinh sống. Nói đơn giản là con người được giải phóng khỏi tín ngưỡng và quy cho lý tính, vì vậy bước vào thời đại thế đủ. Bây giờ chúng ta có thể nhìn thấy dựa trên lý tính thì trên thế giới này không có chỉ là thần thánh cả. Trong thời đại thế đủ, một người cũng có thể từ chối chăm sóc bố mẹ dựa trên lý tính. Có nhiều bố mẹ phải trả tiền để dưỡng lão trong viện dưỡng lão mà hình như trong cuộc sống của chúng ta, nếu không có một số ý nghĩa thần thánh thì cũng có vấn đề. Tuy nhiên, trong thời đại thế đủ này, không phải là mỗi người chỉ sống theo lý tính. Chúng ta vẫn có thể tìm thấy nhiều dấu vết còn lại của thời đại quá khứ. Ví dụ thờ cúng tổ tiên là một tín ngưỡng kết hợp với cộng đồng như văn hóa bộ lạc và văn minh thành bang. Và tôn giáo tiếng phổ quát cũng không hoàn toàn biến mất. Vẫn có nhiều tổ chức tôn giáo tồn tại, nhưng mà những tín ngưỡng đều là ngoài bên quan hệ thị trường. Vấn đề là chúng ta có thể tìm ra một số ý nghĩa thần thánh làm chúng ta không hoàn toàn nghĩ theo tính toán ích kỷ trong quan hệ thị trường hay không. Tuy nhiên bây giờ người ta thường nhắc nhở người kinh doanh phải có ý thức về trách nhiệm xã hội, không nên chỉ lo kiếm tiền, phải trả lại cho xã hội. Không chắc trong tương lai mỗi người kinh doanh đều sẽ có thói quen chăm sóc công nhân và người nghèo hay không. Dù sao, vào thế kỷ 19, người phương Tây đã bắt đầu đi tìm kiếm cái mà có thể ức chế tính toán ích kỷ của con người trong thời đại thế đủ. Trong đó có 3 đường lối. Một là đường lối tôn giáo, tức là trực tiếp phụ hơn tôn giáo, tìm lại tín ngưỡng ngoài bên lý tính. Hai là đường lối lãng mạn, tìm ra tình yêu nội tại trong nhân tính ngoài bên lý tính, có thể là tình yêu thiên nhiên, tình yêu dân tộc hay tình yêu cuộc sống. Ba là đường lối lý tính, từ lý tính suy diễn ra lý tính vì tập thể mà không vì cá nhân. Trong đó có xuất hiện nhiều trường phái tôn giáo tơ tầng và triết học, nhưng chỉ có đường lối lý tính có hình thành một phong trào thế giới, đó chính là chủ nghĩa Marxist. Từ lý tính suy diễn ra, nếu không có quyền tài sản tư nhân thì con người sẽ không có động cơ ích kỷ. Đáng tiếc là chủ nghĩa Marxist không có thành công kích thích proletariat ở quốc gia phát triển phương Tây đi phát động cách mạng thế giới. Proletariat của họ là hợp tác nhà tư bản trong nước, tận dụng bộ máy nhà nước đi bóc lột người dân thuộc địa và quốc gia thiếu phát triển, đó gọi là chủ nghĩa thực dân và chủ nghĩa đế quốc. May mắn là sau đó có chủ nghĩa Lenin xuất hiện, đó chủ trương rằng proletariat phải tổ chức chính đảng cách mạng, đi huy động proletariat ở cả thành phố và nông thôn để lật đổ bộ máy nhà nước. Không có bộ máy nhà nước rồi
thì nhà tư bản sẽ không có phương tiện đi bộc lộ người dân. Nếu trên thế giới này không có nhóm người nào có sở hữu bộ máy nhà nước thì chủ nghĩa thực dân và chủ nghĩa đế quốc cũng sẽ không tồn tại nữa. Sau khi không có quan hệ bộc lộ giữa nhà nước rồi thì người ta có thể đi thực hiện chủ nghĩa cộng sản, tiêu diệt quan hệ bộc lộ giữa người. Nhưng mà trong quá trình huy động proletariat ở nông thôn, có phát hiện là có nhiều nông dân là thà được che chở bởi địa chủ hay quý tộc còn hơn đi tham gia cách mạng. Họ tin rằng địa chủ sẽ chăm sóc họ, thực hiện nghĩa vụ thường thén, nông dân là tục hậu trong quan hệ phong kiến. Vì vậy sau khi chính đáng cách mạng lật đổ bộ máy nhà nước rồi, phải chuyển sang thanh trừng địa chủ, giải phóng nông dân khỏi quan hệ phong kiến. Nhưng mà khi bắt đầu chỉ có người dân Liên Xô có làm vậy thôi, proletariat của dân tộc khác không có làm theo. Vì vậy Liên Xô phải giúp đỡ dân tộc khác làm họ biết lật đổ bộ máy nhà nước của chính mình và thanh trừng địa chủ của chính mình. Trong quá trình này, có phát hiện rằng Liên Xô phải xây dựng công nghiệp quân sự có phát triển bằng với những quốc gia chủ nghĩa đế quốc. Vì vậy, Mỹ có sức mạnh đi đấu tranh với bộ máy nhà nước của họ. Cho nên Stalin tóm lại chủ nghĩa Mác Lênin rằng Liên Xô phải xây dựng bộ máy nhà nước mạnh hơn bộ máy nhà nước của phương Tây, có năng lực huy động nhiều hơn. Mỹ có thể là một quốc gia thiếu phát triển, thực hiện quân sự công nghiệp hóa, bắt kịp với quốc gia phát triển. Đặc biệt là sau đó phương Tây không có bị đánh bại, có một số người bị huy động lâu rồi, cũng cảm thấy mệt mỏi, cho nên sau những năm 1970, nhiệt tâm cách mạng cánh tả quốc tế suy thoái, sau đó Liên Xô giải tán, Trung Quốc cải cách kinh tế, cho phép người dân tự do kiếm tiền trong quan hệ thị trường. Thế đến bây giờ, vấn đề của văn minh hiện đại có được giải quyết hay không? Mình phải chia sẻ một điều là có thể có một số người thấy phương Tây có âm mưu sử dụng ý thức hệ của họ để chi phối và thao túng người dân trên thế giới. Thật ra họ cũng không có biết họ có thể làm gì khác. Bây giờ phương Tây luôn luôn kêu gọi chủ nghĩa tự do, thật ra đó chỉ là kiên trì nguyên tắc thị trường vốn có thôi. Tức là tin rằng lý tính cá nhân của mỗi người sẽ tạo nên sự cân bằng trong cơ chế thị trường, là mỗi người đều mãn nguyện với quan hệ giao dịch mà mình đang ở. Tất nhiên đó đã chứng minh có vấn đề rồi. Cho nên chủ nghĩa tự do của bây giờ đã có kết hợp với chủ nghĩa xã hội rồi, cũng đã chứng minh rằng ít hay nhiều nhà nước phải quy phạm thị trường. Vấn đề của văn minh hiện đại là nhân loại biến thành quá thế tụ, cho nên tốt nhất là có thể tìm thấy ý nghĩa thường đến cho tự dân, để tự dân tự nguyện chịu nghĩa vụ hay cống hiến trong quan hệ thị trường. Tiếp theo, chúng ta từng cái xem xét 3 đường lối được nêu ra trước đây có bao nhiêu khả năng giải quyết vấn đề trong tương lai. Đầu tiên là đường lối tôn giáo, ví dụ điển hình là chủ nghĩa Hồi giáo. Họ chủ張rằng để những chuyên gia thông thạo luật pháp thực tế, quản lý xã hội, Iran là ví dụ điển hình. Nhưng mà có một điều chớ trêu là tỷ lệ sinh công của Iran là thấp nhất trong các quốc gia Hồi giáo. Hình như tuy Iran đã cách mạng thành công rồi, chuyên gia tôn giáo của họ tuy có thể đảm bảo người dân có tuân thủ luật pháp Hồi giáo nhưng không có chăm sóc người dân nhiều lắm. Nếu có thì tại sao tỷ lệ sinh công của họ là thấp thế? Cũng có một số phim điện ảnh Iran có phản ánh cuộc sống nghèo khổ của người dân. Hình như sau khi nhà nước dẫn mệnh tôn giáo rồi vẫn không thể thay đổi được tính thái độ của người dân vẫn không cảm thấy được nghĩa vụ thân thén và chăm sóc nhau, cho nên họ phải mở cửa thị trường. Người dân vẫn phải tự lực sống sót trong quan hệ thị trường. Ngoài ra cũng có từng lối lý tính, có lẽ Việt Nam là例ngoại. Người ta bảo là trong quan hệ thị trường của Trung Quốc có nhiều người Trung Quốc không chỉ không có cảm thấy nghĩa vụ thân thén, thậm chí thiếu đạo đức cơ bản, cho nên có nhiều sự lừa đảo và bóc lột xuất hiện. Đó là vì người Trung Quốc thiếu tín ngưỡng. Hình như sau khi người ta được giải phóng khỏi lý tính tập thể rồi, lý tính cá nhân của họ sẽ làm họ càng thế đủ hơn, càng thiếu động cơ chăm sóc nhau. Cho nên có lẽ cách làm của Triều Tiên là đúng hơn, kiên trì không giải phóng người dân khỏi lý tính tập thể, nhưng mà họ vẫn có mở cửa thị trường. Dù sao nhà nước không có năng lực chăm sóc toàn dân, vẫn có một số người phải tự lực sống sót trong quan hệ thị trường. Và nếu nhìn kỹ hơn thì sẽ phát hiện rằng Triều Tiên cũng có làm theo đường lối lãng mạn, tức là kích thích tình yêu nội tại trong nhân tính. Họ là kích thích tình yêu lãnh tụ của người dân, vì sùng bái lãnh tụ cho nên tự nguyện hoàn toàn tiếp nhận sự sắp xếp nhà nước, vì vậy không có cơ hội bóc lột nhau. Nhưng mà ngày xưa, những quốc gia phát xít cũng có làm vậy, có kích thích tình yêu dân tộc hay lãnh tụ của người dân, vì vậy tạo nên chủ nghĩa dân tộc cực đoan. Tuy người dân cũng là tự nguyện hoàn toàn tiếp nhận sự sắp xếp nhà nước, không bóc lột nhau, nhưng có chuyển sang bóc lột người dân nước ngoài, tạo nên chiến tranh. Tuy nhiên, tính khả năng của đường lối lãng mạn vẫn chưa hết, tại vì con người có thể có tình yêu nhiều thứ, ví dụ có tình yêu thiên nhiên, cho nên không bóc lột môi trường, ví dụ tình yêu động vật, cho nên không bóc lột động vật. Thế phải có tình yêu cái gì mới có thể làm mỗi người không bóc lột với nhau, thậm chí chăm sóc nhau.
Sử gia vĩ đại Arnold Toynbee từng có dự đoán rằng Nho giáo và Phật giáo đại thừa có thể giải cứu thế giới vào thế kỷ 21. Ông ấy chính là nhìn thấy Lý Họ Tống Minh và Thiền Tông có tiềm năng kích thích tình yêu của người ta để chăm sóc nhau. Có một khán giả hy vọng mình giải thích sự khác biệt giữa Logos của phương Tây và Đạo của văn minh Đông Á. Nói đơn giản là cả hai này đều là khái niệm bản thể. Ở đây xin để mình giải thích một chút để làm tiện cho mình giải thích tiềm năng của cả Lý Họ Tống Minh và Thiền Tông. 2.000 năm trước, sở dĩ tơ tầng nhân loại có xảy ra cách mạng trục tâm, tín ngưỡng được giải phóng khỏi cộng đồng và quy cho cá nhân chính là vì nhận ra rằng ở đằng sau các hiện tượng nên có một trật tự thống nhất, trong đó nên có một căn cứ nhất quán và duy nhất. Tất cả hiện tượng đều có thể được giải thích dựa trên căn cứ duy nhất này. Ý tưởng như vậy làm tư duy của nhân loại được giải phóng khỏi tâm trạng là chỉ quan tâm cộng đồng của chính mình và có thể suy nghĩ nhân tính và vũ trụ một cách phổ quát. Căn cứ nhất quán và duy nhất này được gọi là khái niệm bản thể. Trong các văn minh có nhiều sinh hoạt khác biệt, cũng có nhiều cách nhìn thấy khác biệt. Trong văn minh Hy Lạp, khái niệm bản thể được gọi là Logos, cách nhìn thấy là đi biện chứng phát triển triết học. Trong văn minh Kitô giáo, khái niệm bản thể được gọi là thượng đế, cách nhìn thấy là kiên trì tín ngưỡng, mong chờ sự khai hiện Revelation của thượng đế. Bây giờ hai truyền thống này diễn biến thành đường lối lý tính và đường lối tôn giáo. Cùng trong văn minh Đông Á, khái niệm bản thể được gọi là Đạo hay Phật. Cách nhìn thấy là thông qua việc tu thân dưỡng tính. Cảm nhận mình có hợp lý đạo. Đó là ý tưởng cốt lõi của cả Lý Họ Tống Minh và Thiền Tông. Đó không phải là biện chứng hay tín ngưỡng. Có thể giúp ích cho đường lối lãng mạn phát triển. Cụ thể là cảm nhận rằng trong cuộc sống có một lực lượng là vượt qua bản thân mình, có thể là sức sống vũ trụ mà Nho giáo nói thường gọi là nhân của nhân nghĩa, hay là sợi dây nhân quả trong Phật giáo, nói chung là lực lượng vĩ đại cao hơn mình. Sau đó huấn luyện trực giác và cơ thể mình đi thường cảm nhận lực lượng vĩ đại này. Có nhiều cách huấn luyện, có thể là làm thiền trong Thiền Tông, hay là luyện tập kỹ năng nhờ các loại đạo của Nhật Bản, hay là đọc sách nhờ sư phụ. Hy vọng các bạn nghe đến đây không có cảm thấy kiểu huyền bí. Thật ra chuyên nghiệp nghiên cứu của mình là Lý Họ Tống Minh. Mình có đọc nhiều bài ghi chú của sư phụ. Họ có miêu tả tâm trạng của việc tu thân dưỡng tính của họ. Cho nên bây giờ mình trực tiếp tóm lại cho các bạn nghe. Tuy cảm nhận của mỗi ngày có khác biệt, nhưng có thể tóm lại thành 3 loại tâm trạng. Một là tâm trạng tập trung, thông thường là thông qua việc kỷ luật bản thân mình không làm một số thứ trong cuộc sống. Hai là tâm trạng đầy năng lượng, thông thường là thông qua việc cứ nỗ lực làm một số thứ trong cuộc sống. Ba là tâm trạng lãng quên cái túi, thông thường là thông qua việc làm thiện. 3 loại tâm trạng này có thể làm tân hồn tăng hóa, không dễ bị sự việc thái độ giáp mũi, có thể sẽ làm người ta sinh ra tình yêu mạng sống cùng với cuộc sống, cho nên muốn đi chăm sóc mạng sống cùng với cuộc sống của người ta. Đó chính là tiềm năng của Nho giáo và Phật giáo. Tuy nhiên bây giờ người Trung Quốc ta rất thái độ rồi, không cho họ có thể phát huy tiềm năng này và tìm ra ý nghĩa thượng thánh cho văn minh hiện đại hay không.